Hello các bạn, ngày hôm nay mình sẽ nói về một tựa game nhập vai kết hợp với thể loại kể chuyện độc đáo, cộng với việc tạo dựng một nội dung game thông qua một thuật toán ngẫu nhiên, giúp tăng giá trị chơi lại. Tuy game cực kỳ tham vọng nhưng nó lại thành công một cách ngạc nhiên. Game có tên là Vladimir. Game tập trung rất nhiều vào việc kế thừa di sản của các nhân vật và giúp chúng ta hiểu sâu hơn về thế giới Vladimir. Bây giờ, chúng ta hãy cùng tìm hiểu sâu về tựa game nào. Game được phát hành và phát triển bởi World Poker Game LLC, ra mắt vào tháng 1 năm ngoái. Game có khá nhiều chiến dịch. Đầu tiên, bạn sẽ chọn một chiến dịch bất kỳ. Nó có thể được tạo ngẫu nhiên hoặc có cốt truyện chính được biết trước. Điều này mở ra với một nhóm gồm 3 đến 5 nhân vật ngẫu nhiên, hoặc có thể tùy chỉnh. Họ sẽ khởi động trên con đường phiêu lưu. Những câu chuyện nguồn gốc này thường được kể rất hay và cách viết là rất linh hoạt. Mỗi nhân vật trong nhóm của bạn có 3 đặc điểm tính cách quan trọng, như là một người mơ mộng hoặc lập dị, hoặc có tiềm năng, hoặc mang nhiều nỗi xấu hổ. Những đặc điểm tính cách này được sử dụng trong các câu chuyện theo cách để các nhân vật có thể phản ứng với các sự kiện theo những cách thích hợp, và một số câu chuyện dường như chỉ được thiết lập để bật lên khi các nhân vật có những đặc điểm cụ thể có mặt trong nhóm. Sự hiện diện của một số đặc điểm nhất định có nghĩa là ngay cả khi bạn đang xem cùng một câu chuyện nhiều lần, họ có thể cảm thấy khác nhau dựa trên những nhân vật có liên quan. Những họa tiết này có thể hơi chung chung để thiết lập một cuộc chiến, ví dụ như một nhân vật rơi xuống một cái hố và các thành viên khác trong nhóm phải quyết định làm thế nào để có thể cứu cô ấy, đến những sự kiện đặc biệt như một hình dạng khổng lồ bí ẩn bay qua trong đêm, hay nó chỉ đơn giản là một câu chuyện về những gì đã xảy ra trong quán bar và tất cả lễ hội. Các câu chuyện nối tiếp nhau trong suốt quãng đời còn lại của các nhân vật. Những nhân vật có ba lách chính, đó là chiến binh, thợ săn hoặc nhà thần bí. Một chiến binh chiến đấu trên tiền tuyến, thợ săn chiến đấu từ xa hoặc lén sau kẻ thù để tấn công tàng hình. Nhà thần bí thì sử dụng một khả năng ma thuật gọi là truyền sóng tâm linh vào các vật thể trong môi trường và vũ khí hóa chúng để chống lại kẻ thù. Vâng, trong trò chơi này bạn có thể sở hữu một túi bột và ném nó vào mắt kẻ thù của bạn. Khá thú vị đúng không nào? Mỗi chiến dịch chủ yếu bao gồm việc lập bản đồ khu vực, xây dựng các công trình và công sự hữu ích, đồng thời thực hiện các trận đánh chiến thuật trong các thị trấn và làng nhỏ nơi kẻ thù đã kiểm soát, hoặc bảo vệ những nơi kẻ thù đang tấn công. Có một đồng hồ toàn cầu lớn cần chú ý. Đồng hồ này sẽ đếm ngược thời gian cho mỗi cuộc xâm lược của kẻ thù. Những cuộc phản công này diễn ra thường xuyên đủ để bạn phải cân bằng giữa nhiệm vụ bạn lên kế hoạch với những phản ứng cần thiết từ trước hành động của kẻ thù. Tuy mạng chiến thuật của trò chơi không bằng một số tựa game nổi tiếng như XCOM, nhưng vẫn đủ sức để khiến bộ não bạn phải xoay vòng khi bạn đang lên kế hoạch cho một vài hành động tiếp theo của nhóm. Đối với mình, phần lôi cuốn nhất của Vladimir không phải là những yếu tố chiến lược hay những trận chiến chiến thuật. Đó là cách mà các đặc điểm tính cách tương tác với các đoạn tường thuật được viết sẵn để tạo ra các nhân vật và kịch bản hết sức thú vị. Trước mỗi trận chiến và thường là sau đó, cả nhóm tham gia vào một cấu trúc sự kiện được lấy từ một kho dữ liệu khổng lồ, bao gồm các mẫu chuyện có sẵn. Những điều này có thể liên quan đến việc tìm một chiếc hộp có khóa bí ẩn, hay là một hang động, hoặc được một con gà lửa những nuôi giữa rừng. Những câu chuyện nhỏ này diễn ra tùy thuộc vào các nhân vật bạn có và cách họ tiếp cận với thế giới. Một nhân vật tham lam có thể bị phân tâm bởi một viên ngọc. Thật không may nó đã phát nổ và tự nhúng vào họ, khiến họ bị chạm vào viên ngọc. Một nhân vật khác có thể truy tìm một con gấu thần bí để giết người của họ, và khi giết được con gấu đó, họ đã đánh dấu bằng những đặc điểm của nó. Những câu chuyện này có nghĩa là khi chơi Vladimir không chỉ là việc thực hiện các trận chiến chiến thuật từ đầu đến cuối. Nó có nghĩa là bạn phải theo dõi một nhóm nhỏ những người thay đổi thông qua sự nghiệp của họ với tư cách là một nhà thám hiểm. Đôi khi tính cách của họ xung đột và họ trở thành đối thủ của nhau. Họ có thể yêu đương và trở thành một cặp đôi phiêu lưu. Tất cả các hệ thống này liên kết với nhau tạo ra các bối cảnh và câu chuyện nối tiếp toàn bộ câu chuyện về cuối thế giới. Một số lựa chọn còn rất thú vị. Khi một nhân vật bị hết máu,
Bạn được đưa ra một lựa chọn cho phép họ rời khỏi chiến trường với một vết thương nặng như bị cụt tay, hay để họ tự chiến với sức mạnh sắp chết của mình, gây sát thương cực lớn và ước định chiến thắng. Mình đã cân nhắc các lựa chọn và yêu cầu họ hy sinh đem lại chiến thắng. Việc hy sinh một nhân vật để giải cứu thế giới thật sự là một mất mát lớn, nhưng nó lại đem lại nhiều ý nghĩa sâu sắc cho người chơi. Những điều này được làm cho ấn tượng hơn bởi cấu trúc chương của trò chơi. Cứ sau mỗi một chương, các nhân vật sẽ có một thập kỷ thời bình giữa các nhiệm vụ. Nhân vật sẽ già đi và nghỉ hưu. Họ sẽ có những đứa trẻ có thể tham gia cùng bạn. Họ đầu tư vào các cửa hàng rèn và trở thành những người bảo vệ rừng. Sau đó họ lại được kêu gọi hành động một lần nữa, lấy trang thiết bị của họ và giải cứu thế giới. Trong một tập hợp dự phòng của sự kiện, một nhân vật đã phát hiện ra một nguyên tố đất, nuôi dưỡng nó trong vòng 30 năm và cuối cùng để nó tồn tại trong một khối lượng khổng lồ mà dường như người ta tin rằng nó là một nguyên tố cuối cùng. Và còn rất nhiều mẫu chuyện khác nữa. Đây là những câu chuyện lớn, nhưng chúng được gói gọn trong những gói nhỏ đến mức đôi khi gây ngạc nhiên về sự ảnh hưởng mà chúng có thể gây ra cho người đọc. Thật sự mình không gặp vấn đề gì khi trở nên quá gắn bó với một số nhân vật của mình và nhìn thấy họ chết một cách xứng đáng hoặc anh hùng. Nhưng trò chơi cũng có một hệ thống kế thừa để giữ những người đặc biệt thú vị xung quanh bạn. Những điều này cho phép bạn cứu các anh hùng đã nghỉ hưu và tuyển dụng họ vào các chiến dịch trong tương lai. Mặc dù câu chuyện của họ không tiếp diễn, nhưng nó lại tạo ra những kịch bản rất thú vị, nơi những anh hùng tốt nhất của bạn từ nhiều vũ trụ khác nhau gặp nhau và trò chuyện. Một điểm vào Vladimir thực sự vượt trội là ở đồ họa cắt biệt cứng trong chiến đấu và cách cảnh câu chuyện theo phong cách truyện tranh. Những điều này làm cho trò chơi giống như một câu chuyện cổ tích và mỗi nhân vật trông khác nhau. Mỗi nhân vật có thể thay đổi trực quan thông qua các sự kiện biến hình, hoặc bị thương nặng và lấy chân giả cũng được thực hiện tốt, làm cho các lựa chọn trở nên quan trọng và các nhân vật trở nên đáng nhớ. Cách thiết kế của con cá quái vật cũng rất phù hợp với mỗi chủng tộc rất khác nhau, và mỗi con quái vật cũng có nét độc đáo riêng. Về mặt âm thanh, có rất nhiều tiếng vĩ cầm trong bản nhạc, nhưng đáng buồn thay, hiệu ứng âm thanh khá bình thường và nhiều lúc gây khó chịu cho người nghe như tiếng lửa cháy. Điều kỳ diệu của Vladimir là nó yêu thích những câu chuyện đến nỗi nó xây dựng toàn bộ cấu trúc của nó, từ phong cách đồ họa đến văn xuôi chiến đấu, đến cấu trúc các chiến dịch. Xung quanh các nhân vật của nó trở thành huyền thoại. Sau đó nó củng cố những ý tưởng đó bằng một hệ thống legacy, biến những nhân vật huyền thoại đó thành những câu chuyện một lần nữa, kết hợp thiết kế và kể chuyện với nhau xuyên suốt. Vladimir tạo ấn tượng về vẻ ngoài siêu vẹo một cách quyến rũ, nhưng linh hoạt và chặt chẽ một cách đáng ngạc nhiên. Tất cả là tạo nên một trải nghiệm thực sự đặc biệt. Mình xin đánh giá trò chơi xứng đáng được 9 điểm. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Nếu các bạn thấy bài review của mình hay và chất thì hãy bấm like và đăng ký kênh. Chúc các bạn có một buổi tối vui vẻ. Hẹn gặp các bạn ở kỳ sau.